thì chắc là bên chú ấy, chắc khả năng là các chú lót cái gì đó bảo chú cho anh làm công. Không được đâu. Làm gì có chuyện đấy hả anh? Đây người của anh ấy. Anh phải hỏi cô Vân ấy. Em ấy làm cái gì? Làm cái gì? Thì có bên anh đút lót thôi chứ. Nhưng Vân bây giờ còn cái bài bắn bất một điệu ạ. À, ý là anh với cô Vân đến đây là để đòi hợp đồng này á? Đúng rồi. Đâu có thể là thấy người ta ký được xong rồi về đòi tranh của người ta lại được đâu. Anh làm như vậy là không được đâu. Chắc là do cô Vân xuống bệnh rồi. Không sao đâu. Bây giờ mình bắt đầu lên kế hoạch là làm con đường bắt thẳng từ đây sang bên kia. Ở giữa có một con suối, cho đấy mình phải làm cầu nữa chị ạ. Bây giờ trước mắt thì mình phải đi thỏa thuận đền bù đã. Bây giờ hợp đồng mình đã ký xong rồi, mình phải thỏa thuận đền bù, sau đó là lấy vật liệu các thứ về, tiền máy móc, nhân công về sang bên này. Nhưng mà cũng phải vài hôm nữa, tại vì mấy công trình bên kia vẫn đang làm dở nên là mình chưa dồn về đây được. Trước mắt thì em sẽ chuẩn bị cho anh em sang bên này để đo đạc trước, sau đó là vẽ bản thiết kế các thứ để cho thi công được chị ạ. Ở giữa cánh đồng kia còn có một cái đường nội đồng cho bà con đi lại nữa. Khi nào mình làm xong cái đường đấy xong mình sẽ làm cả đường nội đồng đấy chị ạ. Đường nội đồng thì cũng đổ bê tông rộng 3 mét từ dưới bên dưới kia dọc theo cánh đồng này lên. Nhưng mà trước mắt thì mình cứ làm cái tuyến đường chính này trước đã chị ạ. Lo tuyến đường chính đã. Khi nào mà tuyến đường chính này xong thì mình mới làm đường nội đồng được. Nhưng mà bây giờ phải đo đạc lại. Trước bên chủ gói thầu người ta cũng đo rồi, nhưng mà mình cũng phải đo đạc lại để tính toán lại xem chi phí như thế nào nữa. Ở đây sang bên kia thì đền bù cũng khá là nhiều, mình phải đi từng nhà để nói chuyện với người ta nữa. May quá lần này mình còn trúng được gói thầu này. Tất cả là cũng nhờ chị đấy, nếu không thì chắc bên mình cũng chả có cơ hội đâu. Tại vì nhiều bên cũng có năng lực, có tài chính các thứ, người ta cũng đấu thầu, nên là em cứ nghĩ chỉ lo là bên mình không trúng thầu được thì sẽ không có việc để làm nữa. Lúc đấy mình còn phải chịu chi phí duy trì các thứ, rất là tốn rất là nhiều tiền. Mà bây giờ đạt được gói thầu này em thấy rất là vui chị ạ. Mà cũng may sao mà chị lại đi gặp được cái ông kia chứ, cái ông chủ gói thầu chứ. Em cũng hẹn gặp ông ấy mấy lần nhưng mà ông ấy cứ từ chối, cứ nói khéo bảo là ông ấy còn bận việc nọ việc kia, cũng không chịu gặp. Hôm qua thấy bảo là gọi điện bảo là lên nhà gặp em thì em còn cứ tưởng là ông ấy có việc gì, hóa ra là lên ký hợp đồng với mình thật. Em cũng không nghĩ là ký hợp đồng lại dễ như thế đấy. Về phía cô Vân ấy, chắc là bây giờ cô Vân cũng đau đầu lắm rồi đấy. Hôm trước thấy cô Vân khoe khoang lắm mà, nói có vẻ là tự tin lắm, cứ tưởng là bên cô ấy trúng thầu chắc chắn rồi chứ, ai ngờ bây giờ lại như thế này. Đi về chả biết là nói năng ăn nói với anh Ký như nào nữa. Em nghĩ chắc là bây giờ anh Ký có khi còn đuổi việc cô Vân rồi. Cô Vân hôm qua thấy bực tức lắm, bảo là em sẽ không tha cho hai người đâu, nhưng mà chắc là cô ấy cũng chả làm được gì đâu. Nhưng mà mình cũng vẫn phải đề phòng cô Vân ấy. Lúc trước thì cứ nghĩ là bên mình thiếu cô Vân vì không làm được gì, nhưng mà bây giờ thiếu cô Vân mình vẫn ký được cái hợp đồng lớn như này, chắc là cô Vân ngại lắm đấy. Bây giờ gặp mình có khi còn không dám nhìn mặt mà. Nhưng mà sao hôm nay trông chị buồn buồn đấy,
chị nghĩ chuyện gì đấy, hay là chị lo mình gặp khó khăn trong công việc à? Dạ. À, chị còn nghĩ đến cái chuyện mất vịt đấy á? Nhưng mà hôm trước em cũng chưa được hỏi kỹ. Ờ, nhà chị mất khoảng bao nhiêu con rồi chị có biết không? Chị có được đếm không? Tự nhiên chả hiểu sao lại có người dám vào đấy lấy vịt nhỉ? Rõ ràng ở đấy mình đã quay kỹ rồi mà cái chỗ vịt nó ở ngay gần nhà người ta cũng dám vào lấy chứ. Tức thật đấy. Mẹ chị đếm, chị cũng chưa được hỏi. Ở đấy thì bây giờ em nghĩ chắc là phải lấy thêm bóng điện ra đấy thắp cho nó sáng lên thì có khi họ mới không dám vào. Với cả ở đấy thì cũng hơi khuất một chút. Người ta nghĩ là chỉ có hai mẹ con chị ở đấy nên là người ta cũng không sợ. Nếu mà nhà có người đàn ông nữa thì chắc người ta cũng chả dám vào đâu. Nhưng mà cái trước mắt bây giờ mình cứ lấy bóng điện ra đấy thắp sáng, xong rồi nếu mà có thấy vịt kêu hay gì đấy thì mình chạy ra xem. Đàn vịt nhiều con như thế thì nếu người ta lẻn vào lấy một hai con có khi mình chả biết mà, nên là cũng phải để ý một chút. Đấy, em đã bảo rồi, nếu mà nhà có một người đàn ông thì người ta mới không dám vào chứ. Thế em bảo chị chấp nhận tình cảm của em đi để em ra đấy ở cùng chị cho đỡ sợ. Nếu mà chị không nghe, hay là chị đồng ý làm bạn gái em đi. Còn suy nghĩ á, nhưng mà chuyện khác em thấy chị quyết đoán lắm mà, sao chuyện này chị suy nghĩ nhiều thế? Thôi không cần phải suy nghĩ đâu mà. Em đã chờ câu trả lời của chị từ lâu lắm rồi mà. Thôi, chị không cần phải suy nghĩ nữa. Chị đón nhận tình cảm của em đi. Nếu mà chị không nói gì là coi như đồng ý nhé. Dạ. Chị bảo chị đã trải qua một lần rồi, chỉ cần thời gian để suy nghĩ á. Chị vẫn còn sợ lắm á. Chị mạnh mẽ lên xem nào, đừng có sợ. Sao chuyện khác em chả thấy chị sợ gì, mà chuyện này chị có vẻ sợ thế. Mới có bị một lần thôi mà. Em trêu thế thôi. Bây giờ chị cứ suy nghĩ thoải mái đi, em chả ép chị đâu. Nào chị tự nguyện đồng ý thì đến lúc đấy tâm lý mình mới thoải mái được. Em cũng biết là chị đã từng trải qua như thế thì chị biết cuộc sống hôn nhân nó khó khăn như nào, nên là bây giờ chị cần phải suy nghĩ kỹ thì cũng đúng thôi. Em không ép gì chị đâu, mà chị chắc là cũng lo sau này nếu mà đồng ý làm bạn gái rồi, có thể sau này làm vợ của em thì còn lo đến gia đình của em nữa. Bây giờ trước mắt thì chị mới chỉ có biết đến em với ông nội thôi, còn bố mẹ với người thân các thứ của em thì chị cũng chưa được gặp qua, nên là chị cũng không biết là đúng không. Nhưng mà chị cứ yên tâm đi, nếu như chị đồng ý đến với em thì em hứa sẽ bảo vệ chị đến cùng. Em sẽ không để chị phải gặp khó khăn, phải chịu khổ đâu. Về bố mẹ em thì chị cũng không phải lo lắng quá đâu. Bố mẹ em thì cũng dễ tính mà. Chẳng qua là bây giờ ông bà đi làm ăn xa, cũng chưa có thời gian để về thăm con cái, nên là công việc ở đây thì cứ một mình em tự lo thôi. Chứ không phải là bố mẹ em không quan tâm đến em đâu. Bây giờ thì em với em trai cũng lớn rồi, nên là bọn em tự lo cho cuộc sống bản thân của mình được. Nhưng mà
nói đến em trai em lại thấy buồn quá. Dạ, em trai em á, em trai em thì bây giờ nó bị công an bắt rồi chị ạ. Vâng, bị bắt được vài hôm rồi. Tại nó bây giờ em cũng không biết phải là làm như thế nào nữa, em không biết phải nói như nào nữa. Nó tham tiền của phòng khám nên là nó lên kế hoạch với một người đồng nghiệp nữa làm hại anh Bảo. Đúng rồi, anh Bảo bác sĩ đấy, chị cũng quen mà đúng không? Đấy. Bây giờ công an bắt nó đi rồi. Đợt trước thì nó chả biết làm kiểu gì, nói dối bảo anh Bảo là đi du lịch hay là đi đâu đấy, xong là đẩy anh Bảo xuống biển đi. Cũng may là anh Bảo còn có người cứu được, thế là về anh ấy mới báo công an, sau đó là mới vỡ lở ra cái chuyện như thế. Em cũng không ngờ là Chiến nó dám làm như vậy luôn đấy. Trước giờ thì nó cũng ở nhà thì em cũng không thấy nó có vẻ là gan to hay là dám làm những chuyện như thế đâu, em không nghĩ như vậy đâu. Nhưng mà không ngờ nó đi làm ở ngoài kia thì lại vì tham tiền quá nó lại mất hết nhân tính như thế. Hôm trước em cũng đã nói chuyện với anh Bảo rồi, anh Bảo là anh ấy sẽ nói giúp một vài lời, nhưng mà cũng chắc là cũng không giúp được gì mấy đâu chị ạ. Bây giờ việc của Chiến đã gây ra như thế thì nó phải tự chịu trách nhiệm thôi, chứ bây giờ cũng chả biết làm thế nào nữa. Em cũng muốn giúp nhưng mà cũng không thể giúp được gì chị ạ. Nếu mà nó chỉ có mỗi một tội là chiếm đoạt tài sản thôi thì mình còn có thể cứu vãn được, mình còn có thể bù đắp cho anh Bảo được. Còn bây giờ nó còn thuê cả người để đùn anh Bảo xuống biển nữa. Vâng đúng rồi ạ, nó thuê người về để đẩy anh Bảo xuống biển. Bây giờ anh Bảo về báo công an, nếu mà về mỗi cái tội kia thì mình còn có thể giúp nó được, nói với anh Bảo xin tha cho nó được. Nhưng mà còn cái chuyện nó làm hại anh Bảo như thế thì không xin được đâu chị ạ. Kể cả bây giờ anh Bảo có tha thứ cho nó thì pháp luật cũng không tha cho nó đâu, nó vẫn sẽ phải trả giá thôi. Mà cũng chả hiểu tại sao tự nhiên nó lại làm như thế nữa. Bây giờ gia đình thì cũng đâu có phải là thiếu tiền quá đâu. Nếu mà nó thiếu tiền, nó nói với em hay là nói với bố mẹ, nói với ông thì có thể mọi người vẫn cho tiền nó được mà. Nhưng mà chả hiểu sao nó lại làm như thế nữa. Mấy hôm trước, trước khi nó bị bắt ấy, nó còn đến xin ở nhà em, sau đó là để theo dõi anh Bảo, xem tung tích anh Bảo như thế nào, các thứ để nó lên kế hoạch đấy. Em cũng cứ tưởng là nó quý em rồi nó đến xin ở với em cho vui thôi, hóa ra là như vậy. Về sau về em mới biết đấy. Nó còn khoe khoang với em bảo là nó sắp mua xe, mua nhà, mua đất, mua mấy mảnh đất liền bảo thế. Em cứ tưởng là công việc ngoài phòng khám đấy thuận lợi thì nó được lãi nhiều như thế, có nhiều tiền như thế. Hóa ra là từ trước giờ nó cứ làm giả sổ sách, sau đó là rút ruột cái tiền của phòng khám, làm cho anh Bảo bị lỗ mất không biết bao nhiêu tiền nữa. Bây giờ em chả biết phải ăn nói với anh Bảo như thế nào. Gặp anh Bảo em thấy ngại lắm chị ạ. Ngoài Chiến ra ấy, vẫn còn một người đồng phạm nữa. Cái lúc mà Chiến bị bắt thì người kia đã bỏ trốn rồi. Chả biết là bây giờ công an đã bắt được chưa. Mấy hôm nay em cũng không có thời gian để lên hỏi xem thế nào. Em chỉ nắm được tình hình của Chiến thôi. Bây giờ Chiến ở trong đấy nó cũng phải khai báo thành khẩn thì pháp luật mới có sự khoan hồng được chị ạ. Mà thôi, cứ kệ nó đi. Nó bây giờ đã làm ra như thế rồi thì nó phải chịu trách nhiệm thôi. Em cũng chỉ giúp được một phần nào đấy thôi. Được bằng nào hay bằng đấy. Chứ mình chả làm gì khác được chị ạ. Mà thôi, chuyện của Chiến thì cứ
cứ từ từ đã chị ạ, mình không nói chuyện đấy nữa. Dạ. Vâng, em biết rồi chị ạ, không suy nghĩ nhiều đâu. Mà thôi, bây giờ ở ngoài công trình thì mình cũng kiểm tra qua một lượt rồi, vật liệu cái thứ cũng vẫn còn nguyên, không vấn đề gì cả. Thôi, bây giờ mình đi về nhà, em xem lại một chút tài liệu. Trên kia xem. Về đó mình thấy có cỏ xanh nhiều lắm này. Đây là có một quả đây vàng rồi, chín rồi. Thật đấy. Lại được một quả nữa, bên kia còn một quả nữa. Cái này lấy đi về trồng. Đấy. Sang năm được. Lại ra quả là được ăn. Lần về thắng rồi những gỗ vàng thì được đấy. Nó sang năm nó lại được quả ăn. Quả rồi nhìn thấy vàng vàng. Quả nào cũng vàng như quả này cả. Vàng chín rồi. Ngon thật. Có nhưng mà chưa vàng. Mảng này cũng đủ con gái ăn được. Nửa vui rồi. Quả này đẹp thật. Này chắc về chắc con gái thích lắm đấy. Miếng vàng đẹp thật. Một nửa gùi thế này thì chắc mình mang về cho con gái ăn thôi. Nếu được tầm khoảng một gùi thì mình ăn một phần, đi bán một phần. Mà còn có mấy quả xanh, nếu mấy quả kia chín hết thì được một gùi thì mình lấy đi bán một phần. Mà nửa gùi thế này chắc mang về cho con gái ăn thôi. Lần sau nếu hái được nhiều thì mới lấy đi bán.
quán để cho mát. Hôm nay có vẻ ói bức thật đấy nhỉ. Mà chị Nhật này, dạo này chị thấy công việc thế nào? Có vất vả quá không? Em sợ bây giờ nhiều việc ấy. Sợ chị không làm nổi. Chị phải làm nhiều quá để đến lúc đấy lại ốm ra. Mấy hôm nay lại không có cô Vân làm cùng, chị còn phải làm thay cả công việc của cô Vân nữa. Mà nếu mà chị thấy vất vả quá thì chị cũng bảo em nhé, em sẽ bảo người khác làm giúp chị một phần việc. Còn bây giờ trước mắt thì cũng tạm thời như thế, sau này em sẽ tuyển thêm người vào để làm thay thế vị trí của cô Vân nữa. Cái bảo ấy lên chưa? Bây giờ ở chỗ nào? Thì nó bảo cửa một bao ra một bao để đấy à? Đi bộ tí lấy sập máy nhưng xuống không lấy nữa. Kiểu bao lấy một bao lên đi. Chào chú nhé. Anh Ký, chào anh nhé. Anh với cô Vân hôm nay đến đây có việc gì vậy? Đúng rồi à? Dạ. Hôm qua thì anh cũng nghe thông tin là cái dự án bên muốn nói anh em mình nói chuyện đây. Vâng. Cái thế nghe bảo là anh cũng ký hợp đồng rồi, chẳng qua là hôm nay lại thấy chú lại bị lại bảo là cũng ký hợp đồng được thì bên anh Sáng ấy phải không? Đúng rồi. Hôm qua em có ký hợp đồng với anh Sáng rồi anh ạ. Anh em bọn em đã làm xong hết thủ tục rồi. Bây giờ cái gói thầu đấy là thuộc về bên em rồi anh ạ. Cái đấy thì chắc là anh cũng biết rồi đúng không? Mà em nghĩ chắc là cô Vân cũng nói hết cho anh rồi. Nhưng mà hôm nay anh với cô Vân đến đây tìm em có việc gì vậy? Bên anh của anh hôm qua ấy, anh cũng ra đấy với ông Sáng ấy, thì anh cũng bên đấy anh cũng làm xong rồi, nhưng mà thấy bảo cũng trúng rồi, nhưng mà hôm qua thì thấy chú lại vào đây, chú lại bảo là hôm qua thấy chú lại ký hợp đồng. Ở bên đấy bọn em với ông Sáng rồi là bọn em rút tiền rút gì không biết, bên anh không rút. Cái đấy thì em cũng không biết đâu anh ạ. Nhưng mà anh Sáng cũng nói với em rồi, bảo là lúc đấy anh ấy chỉ đang xem xét giữa các bên thôi, chứ không phải là nói đồng ý cho bên anh ký hợp đồng hay là như nào đấy. Nhưng mà cái đấy nó cũng chẳng quan trọng anh ạ. Quan trọng là bây giờ anh ấy đã ký hợp đồng với bên em rồi, giấy trắng một ven rồi, thì mọi chuyện đã xong rồi. Bây giờ anh còn muốn thắc mắc cái gì nữa? Như bên của anh ấy, ông vừa đi hỏi ông Sáng ấy, thì anh cho bên cô Vân đi ra đấy đi đàm phán, thế bảo cũng được, tôi xem xét thì chắc là bên chú ấy chắc khả năng là các chú rút lót cái gì đấy bảo. Không làm gì có chuyện đấy hả anh? Anh nói kiểu gì đấy mà bọn anh không ký được hợp đồng, anh được quay ra bảo bên em rút lót là như nào? Không có chuyện đấy đâu. Chắc là lại do cô Vân bịa đặt cái gì đấy mà đúng không? Cô Vân Bịa cái gì? Em bịa cái gì? Anh có tao giật mình à? giật Sếp mình của cái- em ấy nói như thế thôi mà anh đã cao giọng lên rồi. Thế bây giờ bên cô nói không đúng sự thật thì tôi chả chối cãi à? Chả nhẽ tôi lại nhận là mình làm cái gì mờ ám à? Chỉ có cô thôi, chắc chắn là cô đã lại đi nói xấu cái gì rồi. Sếp của em mới nói như thế thôi mà anh đã cuống cuồng lên rồi. Anh chỉ có tao giật mình thôi. Một là anh đút lót, hai là cô Nhật đi ve ván. Chứ có cái gì đâu mà tự nhiên người ta đến nhà ký hợp đồng. Cô đừng có mà suy bụng tai ra bụng người như thế nhá. Cô đừng có nghĩ là ai cũng như ai, ai cũng dùng thủ đoạn như cô ấy. Tôi với chị Nhật đấu thầu một cách chân chính,
Chả qua là bên anh Sáng cảm thấy bên bọn tôi là có tiềm năng hơn, làm việc tốt hơn nên là anh ấy đồng ý cho bên tôi trúng thầu thôi, chứ không phải là bọn tôi giở trò gì đâu. Chỉ có cô thôi, cô không đấu thầu một cách chân chính được, cô mới phải đi đút lót thôi. Xong bây giờ cô lại quay lại trách tôi à? Nếu mà em đút lót á, đã cũng đến lượt hai người ký hợp đồng rồi. Có phải ai cũng giống ai đâu. Tại- Anh nghĩ là đi về ván rồi là đi đút lót người ta. Thế tại sao cô lại nói là bên tôi đút lót? Cô ăn nói được cẩn thận thôi nhá. Thì tôi thấy Cẩn thận, là tôi kiện cô đấy nhá. kiện Đúng mà cái gì? vu khống người khác nhá. Nói thế thôi mà đã kiện rồi. Đúng là có tao giật mình mà. Cô đừng mà nói xấu để bôi nhọ đội thi công bên tôi nhá. Cô đừng mà vừa mới bỏ bên này được 2-3 hôm sang bên kia đã quay ra chê bên tôi nhá. Thì ai bảo anh? Cô đừng có quên trước tôi đã giúp đỡ cô như nào. Bây giờ cô vừa mới sang bên kia cô đã quay ra đây để cắn bên tôi rồi. Anh giúp đỡ tôi lắm ấy. Anh giúp tôi điều gì? Hở tí là ăn biên bản. Thế mà bảo là anh giúp tôi à? Anh giúp tôi kiểu thế à? Cái gì anh ký đây này, tôi vừa mới đi làm với anh ký mấy ngày thôi. Anh ký đã mua bao nhiêu thứ đồ cho tôi rồi. Tôi làm anh ấy mấy năm trời ấy. Anh mua được cái gì cho tôi? Anh chỉ có tốt với cô Nhật thôi chứ anh tốt gì với tôi? Này nhá, tôi thuê cô đi làm chứ không phải là tôi thuê cô đi để làm cấp trên của tôi đâu nhá. Bây giờ tôi còn phải phục vụ cô nữa à? Thế ý cô là bây giờ không có mua đồ, mua túi xách các thứ cho cô là cô không làm việc đúng không? Nên thế thì tôi cũng chả cần cô đâu. Bây giờ ai cũng như cô thì tôi làm sao mà phục vụ được. Cô xem chị Nhật chưa? Thế làm việc tốt như thế nhưng mà có bao giờ đòi hỏi cái gì đâu. Không đòi hỏi cái gì thế, anh mua bao nhiêu thứ đồ cho cô Nhật tưởng tôi không biết à? Cái đấy là tôi tự nguyện. Đấy, cái tự nguyện của anh hay sao anh không tự nguyện với tôi đi? Cái đấy là do tôi thích mua cho ai thì đấy là việc của tôi chứ. Để nhẽ cả công trường này tôi thuê người ta đến làm, người ta cũng đòi như cô thì tôi mua kiểu gì. Đấy là việc của anh mua cho ai thì việc của anh. Còn anh bảo anh tốt với tôi thì tôi việc anh tốt với tôi bao giờ ấy. Tại vì tôi không mua đồ cho cô nên là cô gây ra phản bội của tôi ạ. Phản bội gì? Anh đổi việc tôi rồi thì tôi phải đi tìm công việc làm chứ. Bây giờ anh bảo tôi phản bội à? Có phải là tôi đang làm cho anh mà tôi lại chạy sang làm với người khác đâu. Nhưng mà tôi nghĩ chắc là cô có ý chuyển sang bên khác làm lâu rồi. Chẳng qua là chưa có cơ hội thôi. Cái tính của cô thì tôi còn lạ gì nữa. Tôi đã cố bám với anh làm ở công việc kia rồi. Anh không cho tôi cơ hội để làm. Anh đuổi việc tôi đấy cũng vì cái cô Nhật này đây. Anh về đây thì không phải về đây nghe với em cãi nhau đâu, với cô Vân cãi nhau đâu, để anh xem theo cái dự án của bên Sáng anh xem nào để làm ra một là cũng cho anh làm được không? Không được đâu. Làm gì có chuyện đấy hả anh? Bây giờ bên em đã ký hợp đồng rồi mà bên anh lại ra bảo em nhường cho anh là nhường nào? Cái này là chuyện làm ăn chứ không phải là chuyện gì đâu mà anh ra xin như kiểu là mua đồ ở chợ vậy. Bên chỗ ông Sáng ấy thì bọn anh cũng nghiên cứu từ mấy ngày rồi anh ngủ không ngủ được. Sau thứ hai là anh soạn hồ sơ hồ viết đầy đủ hết rồi. Sao lại chú lại được ký hợp đồng là như thế nào? Cái đấy thì anh phải đi hỏi bên anh Sáng chứ, sao lại về hỏi em? Mà anh Sáng đã quyết định là ký hợp đồng với bên em thì tức là người ta đã xem xét và mới ra được cái quyết định đấy chứ, đâu phải là tự nhiên người ta đến ký với em đâu. Anh cũng không hiểu vì sao là cái hợp đồng ấy anh với bên Sáng thấy làm việc được hết, xong hết rồi, hồ sơ thì cũng làm xong, nó chuẩn bị xong hết rồi, sao đùng cái lại bên chú lại được ký hợp đồng thì anh cũng không hiểu làm sao. Cái đấy thì anh phải xem lại cách làm việc của bên anh chứ, sao lại quay ra hỏi em được, em làm sao mà biết được. Chắc là bên chắc cô Vân này đi mách bên Sáng làm việc kiểu gì mà mất luôn cái hợp đồng của anh ấy. Anh phải hỏi cô Vân đấy, em cô ấy làm cái gì. Làm cái gì? Chỉ có bên anh đút lót thôi chứ. Em làm cái gì đâu. Này nhá, cô đừng có nói lung tung nhá. Này, cô phải xem lại đi. Trước giờ cô cứ bảo là các hợp đồng toàn do cô ký. Đấy, cô xem bây giờ để cho cô tự làm, cô có làm được không?
Cô cũng biết là trước kia những cái hợp đồng cô đi ký đấy là tôi đã là xếp ổn thỏa hết rồi, tôi mới cho cô đi chứ không phải là tự nhiên tôi cho một mình cô đi đâu. Cô làm sao mà thay thế thay mặt bọn tôi được. Cô tưởng đấy là anh tự mà nhiên không đút lót chỉ có cho cô Nhật đi về bán thôi chứ làm gì mà ký giấy này như nhá, thế được. cô đừng có nói chị Nhật thế nhá, không có chuyện đấy đâu nhá. Cái này chỉ có bên anh làm đều hay làm cái gì người ta mới cho anh ký chứ tự nhiên người ta chạy ra đấy à? Rõ ràng cái hợp đồng đấy của em cơ mà. Đấy, cô hôm trước cô bảo là chắc chắn lắm rồi cơ mà. Thế bây giờ cô đi ký hợp đồng đi. Anh ấy chắc là đút lót biết bao nhiêu tiền. Không có chuyện đút lót đâu. Em Bây chỉ giờ sợ làm xong công trình á còn không đủ tiền vốn ý. cái đấy cô không cần phải lo đâu. Mà tôi nói với cô biết, bên tôi chả cần đút lót gì cả. Tất cả hợp đồng này ký được là do chị Nhật đấy. Nhưng mà Nhật không đi làm những chuyện xấu như cô nói đâu. Cô Nhật thì có biết nói gì đâu mà ký được hợp đồng. Tôi thấy anh á có khi anh chạy bụng mặt ra ấy, đấy mà bảo cô Nhật đi ký. Thôi anh xí diện vừa thôi. Nói như thế để làm. Tôi không nói đùa cô đâu. Tất cả là nhờ chị Nhật đấy. Không có chị Nhật thì bên tôi chắc cũng không ký được cái hợp đồng này thật. Đấy cô xem, cô bảo là mình biết nói rồi là có bằng cấp này nọ. Nhưng mà cũng cuối cùng đâu bằng chị Nhật đâu. Anh nói như thế để ra ngoài với tôi chứ gì. Anh nói như thế để tôi cảm thấy ngại khi mà không làm việc với anh chứ gì. Tôi chỉ nói sự thật thôi. Không tin thì cô với anh ký cứ đi hỏi ánh Sáng đi xem là đầu đuôi câu chuyện như nào và biết Ôi mà. rồi anh Sáng kiểu gì cũng cầm tiền rồi nói hai ba người nói chuyện chả giống nhau. Cô nghĩ anh Sáng cần mấy cái đồng tiền của bọn tôi á? Anh Sáng cỡ anh Sáng nhiều tiền như vậy anh ấy cần gì? Tiền thì bao nhiêu cũng ít thôi, chứ làm sao bao giờ mới đủ tiền. Thì có con người như cô ấy thì mới không bao giờ đủ tiền đâu. Người ta làm ăn ở cái tầm cỡ lớn như vậy người ta không phải vì mấy cái đồng tiền để mà làm hỏng cả công trình lớn đâu. Thiếu cô thôi. Sao lại cái hợp đồng của anh ấy, sao lại cô làm mất cái hợp đồng của anh rồi? Vâng. Đâu phải tại em đâu. Đấy, cô Vân bây giờ giải thích với anh Chí đi. Giờ cô còn đổ lỗi cho bọn tôi à? Em cũng làm hết sức rồi mà anh. Có phải là em không cố gắng đâu. Cũng là tại bên anh Mùi đấy. Chả biết đút lót hay làm cái gì mà hợp đồng này rơi vào tay anh Mùi rồi. Em cũng bức xúc lắm đây. Đấy cô bảo đấy tôi tin tưởng cô quá. Bây giờ mất cái hợp đồng rồi. Em cứ bảo tin tưởng vào em. Bây giờ cái hợp đồng của anh bay đi rồi. Lúc nào cũng đòi phải mua này, túi xách đây này. Túi xách anh tự mua cho em chứ phải em đòi anh đâu. Mà anh cũng đừng trách em nữa. Em đã cố gắng hết sức rồi. Thế là tại bên anh Mùi thôi mà. Anh đang cười nhạo em cái gì? Tôi cứ tưởng cô thế nào, tưởng cô có thủ đoạn gì. Đấy, cô xem. Bây giờ làm việc cô thấy năng lực của mình chưa? Đâu có bằng chị Nhật đâu. Làm việc ngoài công trường cũng thế mà đi ký hợp đồng cũng vậy. Đâu có bằng chị Nhật đâu. Vâng, cô Nhật của anh giỏi rồi. Anh không phải khoe. Cái này tôi không phải khoe mà thực tế như thế. Tôi cần gì phải khoe. Đây hợp đồng hôm qua tôi ký đây. Để trong cặp đây. Thế là việc của anh. Rồi. Anh ký được bao nhiêu cái hợp đồng là việc của anh em chẳng quan tâm. Sếp em thiếu gì hợp đồng. Bao nhiêu cái công trình làm cũng không hết. Nếu không thiếu thì cô với anh ký việc gì về đây để đòi hỏi tôi xin tôi cái hợp đồng này. Xin gì, xin xỏ gì anh. Chẳng qua là cái hợp đồng này cô Nhật lấy rồi em hơi cay cú nên em bảo sếp của em ra đây nói chuyện thôi. Chứ có cái gì đâu. Có thật chỉ là hơi cay cú không hay là bây giờ không có cái hợp đồng này bên cô sẽ gặp rắc rối lớn vậy? Rắc rối gì, em thiếu gì hợp đồng. Bên em còn đầy. Chẳng qua là em không muốn mất một cái hợp đồng nhỏ dù là nhỏ để sang bên anh thôi. Tôi cũng biết bên cô bây giờ cũng đang gặp khó khăn. Giờ nếu mà không có cái hợp đồng đấy thì bên cô sẽ gặp khó khăn đấy. Chứ không phải là không có vấn đề gì đâu. Cô còn chê hợp đồng này nhỏ làm hẳn cái con đường lớn như vậy còn xây ở cầu nữa mà cô còn bảo nhỏ. Thì anh cứ làm đi. Anh đủ sức thì anh cứ làm đi. Anh giỏi thì anh cứ làm hết công trình cũng được, có sao đâu. Chắc chắn thì tôi sẽ làm rồi, bây giờ hợp đồng tôi đã ký rồi.
Em chỉ sợ là bên anh làm không hết rồi, làm dở công trình này dở công trình kia, dở dang bỏ đấy thì mới lo thôi. Cái đấy thì cô cần phải quan tâm. Tôi sẽ tự biết điều tiết. Thì anh cố gắng mà làm đi, cong lưng mà làm đi. Em thì ngại gì càng ít việc càng tốt. Cái công trình đấy bên tôi dư sức làm, không cần phải còng lưng làm gì cả cô Vân ạ. Đấy thì anh cứ cố gắng mà làm đi. Làm bao nhiêu cái tùy anh thôi. Cô cứ tưởng là cô làm việc bên này một thời gian là cô hiểu hết công trình với tôi á. Không có đâu cô Vân ạ. Có nhiều cái cô còn chưa biết đâu. Cô Vân ấy chỉ là cái mồm thôi. Mà tôi thấy cô lúc nào cũng khoe bảo là có bằng cấp này nọ. Đấy, bằng cấp này nọ cũng có làm được cái gì hơn chị Nhật đâu. Người ta bảo là có tài thì phải có đức. Cô thì lúc làm được việc, lúc không làm được. Cũng tại vì cái tính của cô thôi. Cô chỉ ham suốt ngày đố kỵ rồi ghen ghét với người khác thôi. Thấy chị Nhật hơn một tí là cô không chịu được, suốt ngày bắt nạt chị ấy. Đấy, xem cô làm tốt hơn chị ấy không. Anh Ký ạ, bây giờ cô Vân sang làm với anh rồi. Em chỉ nhắc nhở anh là nếu làm cô Vân cẩn thận nhé. Cô Vân là hay ăn bớt vật liệu công trình lắm đấy. Trước công trình em mất bao nhiêu rồi, tất cả là do cô Vân ấy. Nhưng mà bây giờ còn tới cái bài ăn bất vật liệu à? Đâu, lúc đấy em bận không đi làm, thế là ở công trình kia người ta lấy vật liệu chứ em có biết đâu, có phải em ăn bớt đâu. Em ngồi nói linh tinh cái gì ấy. Cô vẫn còn chối cãi à? Đợt đóng phạt là bao nhiêu triệu đấy cô quên rồi. Thì lúc đấy thì cái đứa đấy nó ăn trộm thì em bắt được thì nó không có tiền trả thì em trả hộ thôi. Không có tiền trả. Cô tưởng tôi không biết gì à? Tất cả là do cô bày ra đấy. Cô còn cứ tưởng là tôi chị Nhật không biết gì á. Chẳng qua là có tôi không muốn làm tới cùng thôi. Lúc đấy là tôi còn để tình cô. Cô còn chưa làm gì quá đáng quá. Chứ không thì tôi báo công an thì lúc đấy cô chắc giờ vẫn còn chưa ra. Mà thôi cái chuyện đấy qua rồi anh còn nhắc lại làm cái gì nữa. Anh bây giờ anh thấy đây em có công việc mới rồi. Anh lại nói như thế để làm gì? Anh định phá đám công việc của em chứ gì. Cái đấy tôi chỉ nhắc nhở anh Ký thế thôi. Bây giờ cô đi làm anh Ký thì cô cứ làm việc cứ tốt vào. Cẩn thận mấy đứa làm ăn vơ vẩn, anh Ký lại đuổi việc thì nhục lắm đấy. Đến lúc đấy thì đừng mà quay lại xin tôi chị Nhật. Tôi không cho đâu. Tôi đã đi làm ở bên anh Ký rồi đâu, đừng quay lại với anh làm cái gì. Anh đừng có mà mơ tưởng đi. Chưa biết trước được đâu cô Vân ạ. Thế lúc kia rồi hắn tính, anh cứ nói trước làm gì. Nhưng mà thôi cái chuyện đấy không nói làm gì nữa. Đấy là cô khơi ra chứ, không phải tôi đâu. Thì bọn em đến đây là vì cái hợp đồng đây. Chứ không phải mấy cái chuyện làm nhằng chuyện cũ đâu mà. Vì hợp đồng cái gì nữa? Hợp đồng của bên tôi thì liên quan gì đến bên cô? Anh Ký. Bên muộn anh nói chú này, cái hợp đồng này anh cũng mất bao công sức. Tự dưng chú này lấy được hợp đồng ký rồi. Của anh thì nói thẳng luôn, tự dưng xét được ký xong thì tao mất luôn cái bộ chú đi ký hợp đồng. Chú tính thế nào? Ý là anh với cô Vân đến đây là để đòi hợp đồng này á? Đúng rồi. Bây giờ bên em đã ký hợp đồng với bên người ta rồi. Cái này anh làm ăn nhiều anh biết mà, làm sao mà em có thể nhường cho anh được. Cái này là công việc của bao nhiêu người chứ đâu phải là của một mình em đâu mà anh với cô Vân làm như kiểu là mua rau ngoài chợ vậy. Mà sao anh chả biết điều gì nhở? Thế em làm ở bên đấy rồi làm thấy em đi ký với đi nói chuyện với người ta như thế rồi, anh vẫn cố tình ký cái hợp đồng đấy là thế nào? Mà anh Ký ạ, bên em cũng mất rất là nhiều công sức, chứ không phải là mỗi bên anh mới bỏ công sức đâu. Cái này bên nào làm việc tốt hơn và người ta có thiện cảm hơn thì người ta ký hợp đồng thôi, chứ đâu phải là tự nhiên bên em được đâu. Muộn này này, ký hợp đồng của anh cũng cái là sắp được ký rồi. Tự dưng bảo thấy báo như thế về đây thấy nghe ông Sáng nói bảo cái hợp đồng này nhà Mùi lấy rồi. Thế bảo đấy là anh sắp được rồi, vừa hất mẹ tay chân của đi. Cái đấy cay thì anh mới đi về hỏi chú. Cái đấy thì anh phải đi nói chuyện lại với anh Sáng đi. Mà cái hợp đồng ấy đâu phải là mỗi bên anh mới ký đòi đi ký đâu.
bên em cũng đã làm hồ sơ từ rất lâu rồi, sao anh lại nói là bên em hất tay trên của anh được? Anh nói vậy là không đúng đâu. Mà kể cả nếu bên anh hay là bên nào khác ký được thì bọn em vẫn chấp nhận mà. Đâu có thể là thấy người ta ký được xong rồi về đòi tranh của người ta lại được đâu. Anh làm như vậy là không được đâu. Thư ký Vân ấy thì bảo anh bảo là mình sắp được ký rồi, thế hôm nay là nghe thông tin là chú đã ký rồi, thôi anh về đây để anh về xem thôi, chứ anh về để cướp giật của em đâu, mua ạ. Thật ra thì anh với cô Vân bảo bên em là rút lót nọ kia thì không có đâu. Cái này thì người ta qua đánh giá năng lực và chất lượng tiến độ cái thứ qua các công trình cũ người ta cũng xem xét rồi. Cả người ta cũng có cái sự quý mến với bên em thì người ta mới ký hợp đồng bên em thôi, chứ không phải là do bọn em rút lót gì đâu. Mà em cũng không thấy anh Sáng nói gì đến cái bên đội nhà thầu bên anh, cũng không thấy anh ấy chê bai hay là gì cả. Anh ấy chắc là cũng đánh giá tốt về bên anh ấy, nhưng mà người ta thấy bên em tốt hơn thì người ta cho em trúng thầu thôi, chứ không phải là vấn đề gì khác đâu. Nên là anh với cô Vân không cần phải suy nghĩ nhiều đâu, mình còn nhiều hợp đồng, còn nhiều công trình khác mà. Nếu mà không ký được hợp đồng này thì ký cái hợp đồng khác, không phải vì cái hợp đồng này mà mình phải đến gây sự với nhau hay là gì cả. Tôi hỏi đây anh cũng chú là anh thì cũng thấy nghe anh Bịch anh mới về xuống đây hỏi chú thôi, thì thôi bên nhà thầu bên chú Sáng ấy thì nó khi bên nào nó cho bên đấy thì anh cũng ok mà, chứ anh cũng chẳng tránh mối gì chú đâu. Vâng. Nhưng mà anh ạ, anh đừng nghe hoàn toàn những lời cô Vân nói nhé. Em biết là hôm nay anh đến đây cũng chỉ vì cô Vân xúi giục anh thôi, nên là anh bực tức cũng phải thôi. Còn anh làm việc cô Vân anh cứ phải đề phòng cô ấy một chút. Em nói như vậy không phải để chia rẽ anh với cô Vân đâu, em đang nói sự thật đấy. Rồi để anh bây giờ anh còn đi bây giờ mới em nói để anh biết để anh quản lý con thư ký của anh. Vâng. Mà sao anh nói chuyện đâu đâu ấy? Hôm nay chủ ý của bọn em là về đây nói về cái hợp đồng, nhưng mà tại sao anh cứ nói về cái quá khứ của em là thế nào ấy nhỉ? Cái Cái nào qua đấy nói cứ sự cho thật qua thôi. đi. Chứ mà sếp của em ở đây anh không nể mặt em tí nào à? Để cái gì? Tôi biết anh ký hôm nay đến đây là do cô kích động thôi, không phải tự nhiên anh ký ở đến đây đâu. Cô ấy ăn nói là cẩn thận vào, đừng mà bịa đặt lung tung xong rồi chia rẽ người nọ người kia. Bịa gì? Em nào có dám bịa chuyện gì anh đâu. Mà thôi anh không nói chuyện với hai người này nhiều đâu. Hai người anh mùi này toàn nói đâu đâu ấy. Thảo nào mới nói được hợp đồng là phải thôi. Nếu không muốn nói thì cô đi về đi, tôi không có thời gian tiếp chuyện cô đâu. Rồi chú ạ, anh nói này thì thôi là chú mừng chú thôi, mai chú cũng được hợp đồng thì tôi để đấy chú mừng chú ký được cái hợp đồng này, anh cũng chia tay nhá. Thế thì anh về anh cũng anh em anh cũng mình không lấy được cái này mình lấy chỗ khác. đúng rồi đấy nhá, anh xin phép anh về nhá. Hai người cứ chờ xem. Tưởng hai người giỏi lắm à? Để sau này xem ai giỏi hơn ai. Cô Vân này cũng đơn giản chút nào cả. Dạ. Chuyện này chắc chắn là do cô Vân xúi bậy rồi, không sao đâu, thì không phải lo đâu. Tôi ký thì bây giờ cũng chả làm được gì, mình đã ký xong hợp đồng rồi, giấy trắng mực đen rồi, mình cứ kệ đi chợ. Bây giờ đi vào nhà ngồi đi, vào nhà ngoài này nóng lắm.